trở lại kênh Bé Yêu TV. Các bạn nhỏ ơi, hôm nay chúng mình cùng học về các con vật nhé. Con bò. Cow. Con bò. Cow. Con bò. Cow. Con bò. Cow. Con lợn. Pig. Con lợn. Pig. Con lợn. Pig. Con lợn. Pig. Con trâu. Buffalo. Con trâu. Buffalo. Con trâu. Buffalo. Con trâu. Buffalo. Con gà. Chick. Con gà. Chick. Con gà. Chick. Con gà. Chick. Con vịt. Duck. Con vịt. Duck.
Con vịt. Duck. Con vịt. Duck. Con dê. Goat. Con dê. Goat. Con dê. Goat. Con dê. Goat. Con ngỗng. Goose. Con ngỗng. Goose. Con ngỗng. Goose. Con ngỗng. Goose. Con chó. Dog. Con chó. Dog. Con chó. Dog. Con ngựa. Horse. Con ngựa. Horse. Con ngựa. Horse. Con ngựa. Horse.
Con mèo. cat, Con mèo. cat, Con mèo. cat, Con mèo. cat, Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, loo. Con cừu. To my loo, sheep, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, loo. Con cừu. sheep, Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, Con cừu. moo, moo. Skip to sheep, my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Little red wagon, painted Con cừu. blue. Little red wagon, sheep, painted blue. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, Con thỏ. skip to my loo, my darling. rabbit, Off to Texas 2x2. Off to Texas 2x2. Off to Texas 2x2. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Con thỏ. Skip to my loo, skip to my rabbit, loo, my darling. Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Con thỏ. To my loo, my darling. rabbit, Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Con thỏ. Skip to my loo, rabbit, loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Chim bồ câu. pigeon, Chim bồ câu. pigeon, Chim bồ câu. pigeon, Chim bồ câu. pigeon, Chim cút. quail, Chim cút. quail,
Chim cút. quail, Chim cút. quail, Các bạn nhỏ ơi, buổi học của chúng ta ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Các em đã nhớ được những con vật nào rồi nhỉ? Các bé hãy nhớ, hãy ôn tập thường xuyên để có thể nhớ được hết toàn bộ các con vật đã học nhé. ok, Các em cũng đừng quên, hãy chia sẻ những kiến thức học được cho bố mẹ, các anh chị và các bạn của mình cùng biết nữa nha. yes, Hẹn gặp lại các bé trong các video bài học sắp tới nha. Hẹn gặp lại, bye bye.